Xin chào mừng tất cả các bạn đã trở lại với gia đình Proton và mình là Tình Vương. Ngày hôm nay có bạn nào thắc mắc, cảm thấy có một cái không khí gì đó hơi kỳ lạ hay không? Tất nhiên là ngoài chảo mì gói kim chi đang bốc khói nghi ngút này, có bạn nào để ý mình có gì lạ hay không? Ngày hôm nay mình đeo kính mát. Các bạn có biết lý do tại sao hay là thắc mắc lý do tại sao không? Đeo vui thôi chứ đâu có lý do gì đâu. Hôm nay kể một câu chuyện nó hơi kỳ bí, cho nên là mình đã cố tình chọn một kiểu áo và một chiếc mắt kính để có cái phong thái thần bí, chứ cũng không có gì đặc biệt. Ok, ngày hôm nay chúng ta sẽ có những món ăn cực kỳ hấp dẫn mà mình nghĩ là tất cả mọi người đều thích. Mình chưa từng gặp người nào mà nói là họ không thích mì gói. Mì gói là một món ăn gọi là gì ta? Món ăn có mang tính toàn cầu, tức là mình cảm thấy là tất cả mọi người ở mọi đất nước đều thích mì gói và họ có thể chế biến theo những cách khác nhau. Hôm nay thì mình nấu chảo mì khổng lồ này. Thấy hay không nhỉ? Chảo mì khổng lồ này với kim chi và một số loại rau củ quả. Đây là mình dùng loại mì goron. Nhưng mà ở Việt Nam thì mọi người thường dùng mì hảo hảo, và mì hảo hảo là một loại mì mà mình thích nhất. Mì vẫn còn đang rất là nóng. Ngoài ra mình còn có chuẩn bị một ít rau và trứng vịt bách thảo. Đây là một món rất là đặc biệt. Mình rất là thích ăn trứng vịt bách thảo. Mình nghĩ là hình như chỉ có hai loại người. Một là thích ăn trứng vịt bách thảo, còn hai là loại người không thích ăn trứng vịt bách thảo. Tại vì cái vị nó hơi lạ và hơi đặc biệt so với những loại trứng thông thường khác. Thì mình sẽ thử phối hợp mì gói kim chi và trứng vịt bách thảo này với nhau xem như thế nào nhé. Câu chuyện của ngày hôm nay nói về một vụ án mạng đã gây chấn động thế giới. Trời ơi, nó bắn tùm lum. Một vụ án mạng đã gây chấn động thế giới. Một vụ án mạng cực kỳ bí ẩn mà mất vài chục năm người ta vẫn thật sự chưa có thể có được câu kết luận cuối cùng là chuyện gì đã xảy ra với người bị hại. Vụ án mạng này xảy ra vào năm 1996. Năm đó mình 2 tuổi. Mình sẽ lấy một ít kim chi, một phần trứng bách thảo, nạn nhân của vụ án mạng này là một cô bé. Năm đó thì cô bé 6 tuổi. Cô bé ấy tên là John Bennett Patricia Ramsey. Đây là một câu chuyện hoàn toàn có thật nha các bạn, và đã được có những tài liệu của những kênh truyền hình nổi tiếng ở nước ngoài cũng như là báo chí viết rất là nhiều. Nếu như bạn nào tò mò muốn tìm hiểu thêm thì sau khi xem video này có thể lên mạng search Google và tìm hiểu. Đây là một cô bé cực kỳ xinh đẹp. Cô ấy có một đôi mắt xanh như là biển Côn Đảo, có một mái tóc vàng và một nụ cười như một thiên thần. Cho nên là cô ấy đã chiến thắng ở rất nhiều các cuộc thi sắc đẹp. Điều đó không có gì đáng ngạc nhiên và rất nổi tiếng, được chụp hình cho những tạp chí cực kỳ lớn toàn cầu, mang tính toàn cầu. Ngon muốn xỉu. Trứng vịt bách thảo nó hơi béo béo.
Ăn cực kỳ hợp nha. Lần trước mình có gợi ý món da ua dầm với phô mai. Mình nói là các bạn làm ơn đừng có thử nếu có gì mình không chịu trách nhiệm. Nhưng mà mình thấy trứng bách thảo ăn với món này rất là hợp, cho nên món này là mình đề nghị các bạn nên thử. Thì các fan hâm mộ, những nhà báo và tất cả mọi người trên thế giới đều rất là trông chờ vào tương lai sáng lạng của cô bé này ở trong ngành làm đẹp. Không phải ngành làm đẹp. Đối với cái cuộc thi Hoa hậu tầm cỡ, tại vì thời điểm đó là cô bé chỉ mới 6 tuổi thôi mà nhan sắc đã lộng lẫy như vậy, thì đến khi cô ấy 20 tuổi, 25 tuổi thì cô ấy sẽ còn xinh đẹp và tỏa sáng như thế nào nữa, đúng không? Và gia đình của cô ấy cực kỳ ủng hộ cô ấy đi theo cái con đường là những cuộc thi sắc đẹp và trở thành một nữ hoàng sắc đẹp quốc tế. Ba mẹ rất là đầu tư và rất là chăm sóc cho cô này. Thì gia đình họ rất là hạnh phúc với cha mẹ John Bennett và một người anh trai. Mọi chuyện rất là bình thường cho đến một đêm Giáng sinh. Đó là đêm 25 tháng 12 năm 1996. Tập này chắc lo ăn không quên kể. Hoan hô mì gói muôn năm, mì gói vô địch. Thì cô bé đã bị giết vào đêm Giáng sinh năm ấy. Nhưng mà toàn bộ vụ án mạng này á là một sự bí mật bao trùm rất là kỳ lạ và đã tốn rất nhiều công sức của các nhà điều tra, cảnh sát, dư luận, các thám tử, mọi người đều tham gia để mà giải mã vụ án này và tìm ra ai là kẻ giết người. Các bạn nếu như mà thích đọc truyện Conan hoặc là thích làm thám tử có thể thử sức với vụ án này nếu như các bạn chưa từng bao giờ nghe qua. Ngày 26 tháng 12 năm 1996, mẹ của cô gái này đã gọi điện đến sở cảnh sát để thông báo rằng con gái của bà ấy đã bị bắt cóc. Và bọn bắt cóc đã để lại một lá thư tống tiền với số tiền là 118.000 USD. Nhớ con số này, enter vào đầu, 118.000 USD. Tại sao lại là 118.000 USD mà không phải là 120, 130, 200 hay là 300? Đúng không? Tại sao lại có một cái con số cụ thể như vậy? Và lưu ý là gia đình này rất là giàu, họ có khả năng trả đến 1 triệu USD. Nhưng bọn bắt cóc bằng một lý do nào đó lại đề nghị đúng con số là 118.000. Mẹ của em hoa hậu này á đã khai với cảnh sát rằng bà ấy đã đồng ý với bọn bắt cóc. Có nghĩa là đồng ý, có nghĩa là bà suy nghĩ là bà sẽ
đưa món tiền chuộc đó cho bọn bắt cóc để chuộc con gái mình về. Đây là một tâm lý rất là bình thường của những bà mẹ, đúng không? Nếu con gái mình bị bắt cóc thì tất nhiên tâm lý đầu tiên của mình vẫn là sự an toàn của con mình trước. Bằng mọi giá, bao nhiêu tiền cũng vậy, sẽ cố gắng hết sức để chuộc con gái mình trở về một cách an toàn. Nhưng mà trong lá thư, bọn bắt cóc có đe dọa không được báo cảnh sát. Giống như tất cả mọi lá thư nặc danh khác, đều nói là nếu mày báo cảnh sát thì con gái mày sẽ... Đúng không? Thì lá thư không là ngoại lệ, lá thư này. Nhưng tại sao bà ấy lại báo cảnh sát, trong khi đó đã nói với cảnh sát rằng bà ấy đã đồng ý nạp tiền chuộc để đảm bảo sự an toàn của con gái mình và đã rút tiền ra khỏi ngân hàng? Một vài tiếng đồng hồ sau cái cuộc gọi đó, cảnh sát đã đến nhà và họ tìm thấy xác chết của bé gái ở hầm rượu. Qua khám nghiệm tử thi, người ta kiểm tra thấy hộp sọ của cô bé bị tổn thương, có nghĩa là đã bị đập vào đầu và đã bị bóp cổ đến chết. Dã man. Mình cực kỳ thích ăn kim chi. Kim chi là một trong những món mà mình có thể nói là thích nhất ngoài whipping cream. Không cần phải nhắc, các bạn cũng biết rồi đúng không? Ngoài whipping cream thì mình rất là thích ăn kim chi. Lý do mà mình không ăn kim chi nhiều nữa là tại vì kim chi đối với riêng mình á có một tác dụng phụ. Có bao giờ có bạn nào nghe về định luật bảo toàn kim chi? Đây là định luật do tự mình viết, tự mình chế ra. Đó là mùi của kim chi không tự sinh ra cũng không tự mất đi. Nó chỉ truyền từ đường này qua đường khác và từ thể rắn sang thể khí. Thực sự mình không hiểu tại sao mà mình ăn kim chi, nếu mà ăn ít thì không sao. Ăn nhiều là sẽ bị lúc nào cũng mắc đánh rắm. Và tất nhiên là cái mùi của nó rất là kinh khủng, tại vì trong kim chi thì có rất là nhiều mùi tỏi á. Mà cái loại kim chi có nhiều loại khác nhau, thì có những cái loại nó rất là nặng mùi, rất là ngon nhưng mà rất là nặng mùi, thì kiểu là mình sẽ có khả năng giải tán đám đông và rất là bất tiện trong việc giao tiếp các bạn ạ. Cho nên ngày hôm nay mình sẽ không có ăn quá nhiều kim chi thêm thế này, mình chỉ ăn kim chi trong này thôi. Kết quả khám nghiệm ADN cho thấy cô bé không có dấu hiệu bị xâm hại về tình dục. Điều đó rất là tốt, tức là mình rất là phẫn nộ với những hành vi cưỡng bức, xâm hại tình dục trẻ em, ấu dâm này nọ các thứ. Mình rất là căm thù những cái người nào làm những hành động đó. Nhưng mà các bạn có thấy kỳ lạ hay không? Trong tình huống này á, bọn bắt cóc, cứ cho là bọn bắt cóc đã giết cô bé này, nhưng mà họ lại không thực hiện hành vi đồi bại, trong khi đây là một cô bé hết sức là xinh đẹp. Các bạn hiểu ý của mình hay không? Tại vì thường á, người ta chỉ giết cái con tin á khi nào mà giống như kiểu là hãm hiếp xong và người ta sợ là cái đứa bé đó khi mà nó về nó kể lại rồi sẽ cuối cùng là biết được ai là thủ phạm và cuối cùng sẽ bị bắt. Nhưng mà trong trường hợp này bọn nó giết bé John Bennett, nhưng mà bọn nó lại không có làm hành vi đồi bại gì cả. Thì suy nghĩ theo hướng điều tra viên, mình thấy nó có hơi kỳ lạ. Sau khi cảnh sát và tất cả các điều tra viên đã vào cuộc thì họ tìm ra những cái kết quả như vậy. Và lúc này á, tất cả mọi nghi vấn đều đổ dồn vào ba và mẹ của John Bennett. Và có rất là nhiều lý do để người ta nghi ngờ hai ông bà này là thủ phạm giết con gái của mình. Về tình á thì rất là vô lý, tại vì họ rất thương con đúng không? Tại sao cha mẹ lại có thể giết con được? Thì trong báo cáo điều tra đầu tiên của cảnh sát, họ nói rằng là có thể rằng mẹ của John Bennett đã giết em ấy vì tức giận về việc em ấy đá dầm ra giường.
Nếu như mà một người mẹ có thể giết con mình chỉ vì con của mình tè dầm ra giường thì chắc là mình đã đầu thai lần thứ 1101. Em bé nào mà không có những cái lần tè ra giường hay như thế này thế kia. Mình thấy đây là một cái suy luận hết sức là ba chấm. Mình không hiểu tại sao cảnh sát lại suy nghĩ như vậy. Ngoài ra còn có một số tình tiết quan trọng khác. Thứ nhất, sợi dây mà thắt cổ là một sợi dây màu trắng, và cái nguyên liệu để làm nên sợi dây đó được cho rằng đã tìm thấy ở trong nhà bếp của bà mẹ này. Thứ hai, trong quá trình điều tra, gia đình John Bennett có vẻ như họ thực sự không muốn hợp tác cho lắm. Tức là không muốn hợp tác để người ta có thể tìm ra thủ phạm đã giết con gái của bà này. Thứ ba là lá thư nặc danh đó có rất là nhiều điểm mâu thuẫn. Cái cách mà viết cái lá thư đó không giống như là một cái lá thư tống tiền bình thường. Đây là theo điều tra của các cảnh sát. Họ nghiên cứu, họ phân tích và họ cho rằng lá thư này giống như kiểu một lá thư làm giả hơn, giống như kiểu viết tiểu thuyết á, chứ không phải là một lá thư bình thường của một người đang ở trong tâm lý là muốn tống tiền thật sự. Và cái giấy mà dùng để viết cái lá thư đó là một loại giấy được cho rằng đã được tìm thấy ở trong nhà bếp của gia đình này. Ngoài ra, số tiền 118.000 USD đó chính là số tiền thưởng của người cha của em bé này vào năm đó. Có nghĩa là đúng chính xác cái con số 118 đó. Câu hỏi được đặt ra ở đây là phải chăng ba và mẹ của em bé này giết con mình, sau đó tạo ra một cái câu chuyện giả, một cái hiện trường giả, và cái con số 118.000 được đưa vào đó chẳng qua là để đánh lạc hướng điều tra, để cho người ta nghĩ rằng là cái gì? À, đây là một cái sự có nghiên cứu, có tính toán, và có một cái kẻ nào đó biết được cái ông này là kiếm được bao nhiêu tiền một năm, bởi vì họ theo dõi, họ điều tra, họ biết được, cho nên họ mới yêu cầu cái số tiền đó để đánh lạc hướng và cho rằng đó là một cái người đối tác hay là một cái người đối thủ trong công việc làm ăn của ba của bé John Bennett. Thời gian đó, dư luận rất phẫn nộ và bắt buộc tòa án phải bắt giam ba và mẹ của em bé này, bởi vì mọi người rất phẫn nộ khi nghe về câu chuyện này và họ cảm thấy hành vi này là không thể chấp nhận được, và họ muốn là hai ông bà này phải ngồi tù, phải trả giá cho hành động của mình. Tuy nhiên về lý thì không đủ chứng cứ để buộc tội hai vợ chồng này. Sau đó một thời gian, cả gia đình này, có nghĩa là bây giờ còn lại một đứa con trai. Năm mà bé gái chết là đứa con trai đó, người anh trai đó 9 tuổi. Cả gia đình dọn tới một bang khác để sống. Và vụ án đó vẫn được rất là nhiều các thám tử, các nhà điều tra tiếp tục đào sâu và tìm hiểu trong vòng mười mấy vài chục năm. Và có rất là nhiều tình tiết gây nhiễu loạn. Ví dụ như gia đình này đã thuê một thám tử riêng điều tra về cái chết của con gái mình. Và vị thám tử này đã nói là là một cái người nhặt ve chai ở ngay cái khu đó, ở trong cái khu vực đó. Nhưng mà chỉ 2 ngày sau khi mà cái kết luận đó được đưa ra thì cái người mà được cho rằng đã giết em bé này, cái người nhặt ve chai đó đã bị giết. Thì người ta cho rằng có thể là đồng bọn của hắn biết là hắn đã bị
phanh phui, cho nên là giết để bịt miệng, để không ai có thể tìm ra chân tướng của những người khác. Ngoài ra còn có một vị thầy giáo thừa nhận là đã thực hiện hành vi giết em bé này. Tuy nhiên, kết quả ADN ở trong quần lót của em bé không trùng khớp, hoàn toàn không trùng khớp với ADN của cái người thầy giáo này. Mà người thầy giáo này bị bắt về tội ấu dâm. Đây là một điểm hết sức là mắc cười, tại vì không làm tự nhiên nhận chi, đúng không? Mình không hiểu là tại sao vị thầy giáo này lại tự giơ tay lên nói là tôi đã làm hành vi này, trong khi là ADN không trùng khớp thì rất có khả năng là ông này không có làm. Mẹ của em bé đã qua đời vì được cho rằng là quá thương nhớ con gái trên mắc bệnh ung thư. Mà vụ án vẫn còn chưa được sáng tỏ, vẫn có rất là nhiều điều tra, có rất là nhiều tình tiết khác nhau, và có rất là nhiều phim tài liệu từ các đài truyền hình rất lớn trên toàn thế giới tìm hiểu. Gần đây nhất thì người ta đã đưa ra một kết luận bất ngờ, và có thể là một cái kết cho vụ án này. Người ta cho rằng người đã giết em bé này không ai khác, chính là anh trai của em bé này. Một người mà đã từng có tiền án tiền sự, đã có câu chuyện là người anh trai này dùng cây gậy đánh gôn đập vào đầu của em bé này trước khi mà cái vụ án mạng xảy ra, bởi vì tức giận hoặc ghen tức với em gái mình. Cho nên đây là một người rất có khả năng đã thực hiện hành vi đó. Thì các nhà điều tra cho rằng vào cái đêm Giáng sinh đó thì bà mẹ đưa bé gái lên giường đi ngủ, nhưng mà bé gái nó không chịu ngủ, nó đau bụng. Thì bà mẹ này lúc đó là đang cắt dứa khóm, cái thơm á, cho đứa con trai kia ăn. Thì tại em bé này nó đói bụng quá, cho nên nó nhìn thấy là anh trai nó đang ăn thơm, và nó lại nó ăn cắp mấy miếng thơm trong lúc anh trai nó không để ý. Mà cái thằng anh trai này á là rất là thích ăn món thơm đó, cho nên nổi điên nổi khùng lên và đã đập đầu em gái mình. Và ba và mẹ của bé gái này và bé trai này, bởi vì hai ông bà này quá thương đứa con trai đi, mất đứa con gái thì họ rất đau lòng. Nhưng mà khi biết đứa con trai mình đã lỡ, bởi vì nó bị man á hay sao á, nó lỡ, nó ngộ sát, nó giết em gái nó. Cho nên hai ông bà này kiểu suy nghĩ là bây giờ lỡ mất một đứa rồi, không lẽ mất thêm một đứa nữa, nó mà ngồi tù một cái là mình không còn đứa con nào. Cho nên đã tạo ra toàn bộ một câu chuyện giả và những cái tình tiết để đánh lạc hướng điều tra, để mọi người không tìm ra chân tướng, là chính là người con trai còn lại là người đã giết em gái mình. Theo như phân tích như vậy thì rất là hợp lý. Và có một thông tin quan trọng nữa, cái người cảnh sát nữ, cái người đã bắt cái cú điện thoại khi mà bà mẹ gọi đến sở cảnh sát, sau này bà ấy kể lại, bà ấy nói rằng lúc đó trong điện thoại tôi nghe giống như là có 3 giọng khác nhau, chứ không phải là chỉ một mình bà đó. Và khi mà bà đã cúp máy rồi, bà nghĩ là bà cúp máy rồi, nhưng đầu dây bên kia, nữ cảnh sát đó vẫn còn nghe được những cái âm thanh khác nhau loáng thoáng, giống như là người giọng của người cha, người đàn ông nói rằng tao với mẹ mày không nói chuyện với mày nữa. Và giọng của người con trai đó nói rằng ba và mẹ đã tìm thấy gì. Hiện tại thì đây là một cái kết mà được xem là hợp lý nhất để khép lại vụ án này. Mình thật sự rất là đau lòng khi đọc câu chuyện này, và khi mà nhìn thấy hình ảnh của một hoa hậu nhí quá xinh đẹp như vậy mà phải chết rất thảm như vậy, mình rất là đau lòng. Và mình mong rằng đây là một cái kết và đây là một cái khẳng định đúng để mà đóng lại vụ án. Nhưng mà không biết các bạn nghĩ như thế nào về câu chuyện này? Hỏi những thám tử lừng danh Conan ngoài kia, các bạn nghĩ rằng ai là người đã giết bé John Bennett? Hãy comment ở bên dưới cho mình biết. Mình phải ăn tiếp tục chảo mì này đây. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Xin chào.